Poster của Tiêu Dao bị lộ. Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo chia sẻ chuyện tình ngàn năm. Sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh trên poster ẩn chứa một bí ẩn. Khi sự nhanh nhẹn của Đàm Tùng Vận va chạm với sự xa lánh của Hầu Minh Hạo, Tiêu Dao tái hiện quy tắc của những anh hùng bất tử với cảm giác về số phận. Và chiến dịch tiếp thị biến mất của Triệu Lệ Dĩnh cũng giống như vai diễn bí ẩn mà cô đảm nhiệm. Đằng sau câu đố quốc gia này, có sự kính sợ của các nghệ sĩ hàng đầu đối với tác phẩm của họ. Và nó cũng phản ánh trái tim ngây thơ hiếm hoi nhất trong ngành giải trí. Khi đoàn làm phim Tiêu Dao tung ra đợt tài liệu đầu tiên trong làn gió xuân ấm áp của tháng 4. Không ai ngờ rằng đợt quảng bá tưởng chừng như thường lệ này lại gây ra làn sóng dư luận lớn đến vậy. Poster về sự kết hợp mới mẻ của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo vẫn đang được lan truyền. Thức của Tiêu Dao đã tràn ngập sự vắng mặt của Triệu Lệ Dĩnh. Trong thời đại mà các ngôi sao giao thông liên tục tấn công vào mắt khán giả, một marketing vắng mặt được thiết kế cẩn thận đã trở thành bộ phim bắt mắt nhất. Hãy cùng quay ngược thời gian trở lại ngày 22. Tài khoản Weibo chính thức của đoàn làm phim đã phát hành bộ phim ý tưởng đầu tiên lúc 10 giờ 6 phút, một thời gian ẩn dụ, sinh nhật của Đàm Tùng Vận là 1006. Trong bức tranh thủy mặc, Xiao Yao do Đàm Tùng Vận thủ vai, mặc một chiếc quần đùi màu vàng ngỗng, một chiếc trâm gỗ cong trên tóc, và đôi mắt trong veo như một con nai. Nhưng cô ấy vẫn cố gắng thể hiện vẻ mặt trưởng thành và điềm tĩnh. Vẻ ngoài tương phản này trái ngược hoàn toàn với Hong Ye do Hu Mingao thủ vai, dưới chiếc áo choàng hoa văn vàng đen. Đôi lông mày của chàng trai trẻ như được cắt bằng dao, đầu ngón tay được cuốn bao quanh bởi một luồng khí lạnh khiến người lạ tránh xa. Hình ảnh hai người đứng hai bên vách đá giống như sự va chạm của từ trường âm dương, và bầu không khí căng thẳng có thể ngửi thấy trước khi họ mở miệng. Điểm tinh tế của bộ áp phích này nằm ở việc tái hiện hoàn hảo mã hình ảnh cốt lõi của phim cổ tích, cảm giác về số phận. Sự nhanh nhẹn của Đàm Tùng Vận và sự xa lánh của Hầu Minh Hạo giống như hình ảnh phản chiếu của Bạch Tử Hoa và Tiểu Cốt trong Nghề Hoa Du Ký. Và họ cũng có sự tương phản của Đông Phương Thanh Thương và Tiểu Lan Hoa trong Nghề Thương Lan Quyết. Nhà phê bình kịch Kỳ Cựu đã đăng ngay, khi nữ chính mặt trẻ thơ gặp anh hùng băng giá. Sự kết hợp phá vỡ bức tường không gian này thường có thể sinh ra phản ứng hóa học bất ngờ. Điều thực sự làm bùng nổ dư luận là danh sách diễn viên chính thức được công bố sau đó. Khi cư dân mạng quét từng dòng chữ diễn viên chính, Đàm Tùng Vận, Hầu Minh, Hoàng Nhật Anh thì không có cái tên nào xuất hiện. Mãi đến khi một trong danh sách tìm kiếm hot lao lên top 3 thì mọi người mới nhận ra rằng nam diễn viên đặc biệt được đồn đoán này không nằm trong bất kỳ danh sách diễn viên nào. Hoạt động phi truyền thống này là một chiến lược quảng cáo cấp sách giáo khoa trong ngành giải trí. Bạn phải biết rằng ba chữ Triệu Lệ Dĩnh là một vóc dáng hot search đang di chuyển. Từ cô hầu gái bướng bỉnh trong truyền thuyết Lục Trinh rồi đến vị tướng anh hùng trong Sở Kiều, rồi đến vị vua Bì Thương thống lĩnh thiên hạ trong Nghề Phượng Hoàng Du Ký. Cô đã mất 10 năm để hoàn thành quá trình chuyển đổi từ thanh y thành hoa đan. Lần này, cô bước vào lĩnh vực tiên hiệp lần thứ hai với tư cách là nhà sản xuất, đây là trọng tâm của ngành. Chưa kể đây là lần đầu tiên cô hộ tống một bộ phim không có diễn viên chính, và ý nghĩa sâu xa của nó thật hấp dẫn. Theo người trong cuộc, sự xuất hiện quà 3 phần được lên kế hoạch cẩn thận. Với tư cách là nhà sản xuất, cô đã tham gia vào quá trình trau chuốt kịch bản trong suốt quá trình, và đưa những suy nghĩ của riêng mình về sự trưởng thành của phụ nữ vào cốt truyện nhân vật Tiêu Dao, với tư cách là một đàn chị. Cô đã chủ động hạ thấp sự công khai cá nhân và để lại sự chú ý cho Đàm Tùng Vận, người lần đầu tiên thách thức bộ phim tiên hiệp, với tư cách là một diễn viên. Mặc dù vị vua yêu quái mà cô thủ vai không có nhiều cảnh quay, nhưng anh lại là quân cờ then chốt kết nối ba cõi. Thái độ rút lui sau hậu trường nghề này giống như việc Châu Tấn sẵn sàng trở thành vai phụ trong tác phẩm lồng tiếng The Order of the Samurai. Thể hiện sự kính trọng của các nghệ sĩ hàng đầu đối với tác phẩm của họ. Trí tưởng tượng của cư dân mạng phấn khích gấp trăm lần so với thông cáo báo chí chính thức. Trong nhóm The Free Melon Eating Base của Đao Bần, một dàn diễn viên Triệu Khiết,
Tôi đã phát hiện ra một bí mật gây sốc, đã trở thành một thành công lớn. Tấm poster Microsoft hé lộ những chi tiết từ bối cảnh, hãy chú ý đến hình bóng mờ ảo này. Vị trí nốt ruồi son giữa hai lông mày của người phụ nữ mặc đồ đỏ giống hệt với ngoại hình của Triệu Lệ Dĩnh trong The Legend of You. Một chuyên gia kỹ thuật thậm chí còn phân tích âm thanh và chỉ ra rằng tiếng cười bí ẩn ở phút 0 giờ 17 phút trong đoạn giới thiệu trùng khớp với giọng nói của Triệu Lệ Dĩnh tới 92%. Những suy đoán này không phải là vô căn cứ. Ngay từ năm ngoái, trong một bài đăng về những cuộc gặp gỡ tại thành phố điện ảnh và truyền hình Hoành Điếm, một diễn viên trong nhóm đã tiết lộ rằng một ngôi sao hàng đầu của 85 Hoa đã quay một cảnh đêm lớn trong 3 ngày liên tiếp và ngoại hình của cô ấy quá phá cách đến nỗi gần như không thể nhận ra. Bây giờ có vẻ như những thông tin rời rạc này. Ma Vương do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai có thể là kẻ chủ mưu đằng sau sự phát triển của cốt truyện và vai trò của cô ấy quan trọng hơn nhiều so với một sự xuất hiện của khách mời thông thường. Trong lễ hội giải đố quốc gia này, sự hợp tác giữa Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo đã trở thành một điểm nhấn bị đánh giá thấp. Người trước được công nhận là khuôn mặt gây kịch tính. Từ ghen thuần khiết trong The Best of Us đến Ten Lady dịu dàng trong The Sword and the Broca, và sau đó là Xiao Yao kỳ quặc lần này, mỗi lần biến đổi có thể nói là tái sinh. Người sau là một diễn viên về cảm giác su hiếm hoi trong thế hệ mới. Xuan Men tiên quân kiêu ngạo trong The Hurt Guardian và đạo sĩ độc ác Wang Ye trong Under the Alien đã chứng minh khả năng kiểm soát các vai diễn phức tạp của mình. Sự tương tác giữa hai người trên phim trường tạo thêm sự căng thẳng kịch tính hơn. Theo nhân viên tại hiện trường, vận lên để hoàn thành một hành động khó khăn trên dây, nhưng tiến độ đã bị chậm lại do người đàn ông này thường xuyên có việc bên ngoài. Khi hoàn thành công việc vào sáng sớm, Đàm Tùng Vận ngồi xổm trước màn hình để nghiên cứu các động tác của cô, trong khi Hầu Minh Hạo lặng lẽ đứng cạnh và mặc áo khoác cho cô. Bầu không khí chuyên nghiệp và ấm áp này tạo nên sự liên văn bản tuyệt vời với mối quan hệ giữa các nhân vật trong vở kịch. Hồng Diệp trông lạnh lùng nhưng thực chất lại ẩn chứa sự dịu dàng. Tiêu Dao có vẻ xa cách nhưng lại vô cùng chính nghĩa, và sự thể hiện cảm xúc trong và ngoài vở kịch có thể là sự khéo léo của đạo diễn tuyển diễn viên. Khi quá trình quay phim tiến triển, nhiều cảnh hậu trường hơn xuất hiện. Huấn luyện viên võ thuật tiết lộ trong chương trình phát sóng trực tiếp rằng Đàm Tùng Vận đã vào nhóm huấn luyện trước 3 tháng để trình bày các cảnh võ thuật của Tiêu Dao. Và những vết bầm tím do dây treo có thể khiến chuyên gia trang điểm y vẽ hoa và làm tóc đắt nhất trong lịch sử. Hồng Diệp mà anh ấy thủ vai có 3 bộ kiểu dáng và mỗi bộ mũ miệng đều được khảm hồng ngọc thật. Sự tích lũy của những chi tiết này đã đưa Tiêu Dao vào danh sách về phim truyền hình được mong đợi nhất năm 2025 trước khi hoàn thành. Điều thực sự khiến bộ phim trở nên phổ biến trước khi phát sóng là nó đã đề cập đến đề xuất sâu sắc về việc tạo ra các bộ phim truyền hình cổ tích. Vào thời điểm mại tam sinh tam thế y vại tình thầy trò đang tràn lan, Tiêu Dao chọn cách dùng dục vọng làm tấm gương phản chiếu bản chất thực sự của con người. Là MacGuffin trong suốt vở kịch. Ngọc Lý Thần Tuyền không chỉ là tâm điểm cạnh tranh giữa các thế lực khác nhau mà còn là thước đo để kiểm tra ý định ban đầu. Sự trong sáng của Tiêu Dao trái ngược với những thăng trầm của Hồng Diệp. Giống như cuộc đấu tranh giữa lý tưởng và hiện thực của giới trẻ đương đại. Kiểu tư duy triết của Triệu Lệ Dĩnh là một diễn viên đã nỗ lực từ dưới lên. Cô hiểu sâu sắc từ dục vọng. Tại một diễn đàn trong ngành, cô từng thẳng thắn nói, mỗi nhân vật đều là vật mang theo dục vọng. Điều quan trọng là phải xem tác giả muốn thể hiện khía cạnh nào. Lần này, cô tham gia Tiêu Dao với tư cách là nhà sản xuất, có lẽ muốn phá vỡ khuôn mẫu tra tấn vì mục đích tra tấn trong phim cổ tích và khám phá những biểu đạt thực tế hơn. Khi mặt trận tuyên truyền kéo dài, cư dân mạng đã tự phát tạo ra nhiều sáng tạo thứ cấp thú vị. Một số người dẫn chương trình Úc đã trộn đoạn giới thiệu của Tiêu Dao với vùng đất linh hồn và chú thích lại phiên bản phương Đông của câu chuyện về linh hồn ẩn giấu trên bầu trời. Một số họa sĩ đã vẽ phiên bản quy về cuộc sống hàng ngày của Hồng Diệp và Tiêu Dao và nhận được 100.000 lượt thích. Thậm chí một số ứng viên thi tuyển mỗi ngày để mở khóa những điểm nổi bật của Tiêu Dao trong siêu trò chuyện.
Sự kiện lớn này với sự tham gia của tất cả mọi người khiến mọi người nhớ lại sự kiện lớn khi Trần Tình Sử được phát sóng. Trong lễ hội giải trí này, điều hấp dẫn nhất vẫn lại sự biến mất của Triệu Lệ Dĩnh. Cô không xuất hiện trong bất kỳ thông cáo báo chí nào, nhưng cô lại xuất hiện ở khắp mọi nơi, trong suy đoán của cư dân mạng. Trong cuộc phỏng vấn của Đàm Tùng Vân và trong câu chuyện Weibo của Hầu Minh Hạo. Sự xuất hiện của khách mời Stringer này giống như vai diễn bí ẩn mà cô đảm nhận. Luôn được bao phủ trong màn sương của sự thật và ảo tưởng. Có lẽ như một nhà phê bình phim nào đó đã nói, diễn xuất tuyệt vời nhất là khiến mọi người quên mất bản thân diễn xuất. Triệu Lệ Dĩnh đang diễn giải một diễn viên thực thụ theo một cách khác. Khi chúng ta thảo luận về rating, liệu Đàm Tùng Vận có thể phá vỡ vùng an toàn của mình không? Liệu Hầu Minh Hạo có thể đảm nhận vai nam chính không? Hay ngoại hình tuyệt đẹp của Triệu Lệ Dĩnh sẽ được tiết lộ? Có lẽ câu trả lời nằm ở tiêu đề của vở kịch. Trong ngành giải trí đầy rẫy ham muốn này, không dễ để giữ vững ý định ban đầu của một người. Và Tiêu Giao muốn kể một câu chuyện về việc tìm kiếm và bảo vệ. Giống như chiếc trâm cài tóc bằng gỗ cong queo của Tiêu Giao, trông có vẻ vụng về, nhưng ẩn chứa trái tim ngây thơ.